Xin kính chào tất cả các bậc phụ huynh. Quyền xin chào tất cả các con. Chào mừng các con đã đến với chương trình Bé Vui Học Tại Nhà ngày hôm nay. Và đến với chương trình Bé Vui Học Tại Nhà ngày hôm nay, trong tuần qua, cô và các con đã cùng nhau đi tìm hiểu về chủ đề các phương tiện giao thông. Và đến với bài học ngày hôm nay, cô Hiền lại muốn hướng dẫn chúng ta một bài mới, đó là một bài tạo hình vẽ tàu hỏa. Vậy, bài cũ lần trước cô hướng dẫn chúng ta vẽ xe ô tô tải, chúng ta đã làm xong chưa nào? Vậy chúng mình nhanh tay hoàn thành xong bài tập cũ và gửi vào Zalo cho cô nhé. Còn ngày hôm nay cô sẽ hướng dẫn các con vẽ tàu hỏa. Bây giờ chúng mình hãy cùng quan sát với cô xem cô Hiền có bức tranh gì nhé. Các con hãy quan sát xem trên đây cô có bức tranh gì nào. Đó là một bức tranh vẽ tàu hỏa đấy. Vậy các con thấy bức tranh vẽ tàu hỏa có đẹp không nào? Bức tranh vẽ tàu hỏa rất là đẹp đúng không nào? Các con hãy quan sát xem tàu hỏa gồm những bộ phận nào? Gồm có đầu tàu và những toa tàu ở phía sau. Và tiếp đó là gì nhỉ? Là bánh xe. Và còn ngoài ra còn có cả ống khói nữa. Vậy tàu hỏa phải chạy trên đường gì lớp mình nhỉ? Tàu hỏa phải chạy trên đường ray. Vì tàu hỏa là phương tiện của giao thông đường sắt, nên tàu hỏa phải chạy trên đường ray thì tàu hỏa mới chạy được đấy các con ạ. Các con nhìn xem tàu hỏa của cô được vẽ bằng những hình gì? Đó là những hình chữ nhật nằm ngang và những cửa sổ là hình vuông. Còn bánh xe của tàu thì là những hình tròn. Đường ray cô vẽ bằng những nét thẳng nằm ngang, hai nét thẳng nằm ngang song song với nhau và những nét xiên để tạo thành đường ray đấy các con ạ. Vậy bây giờ chúng mình muốn vẽ được bức tranh đẹp giống như của cô thì chúng mình hãy cần chuẩn bị những nguyên liệu sau nhé. Để vẽ được bức tranh tàu hỏa, chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu sau: 1. Giấy A4 màu trắng, 2. Màu sáp, 3 là chiếc khăn để chúng ta lau tay. Bây giờ chúng mình hãy quan sát cô Hiền vẽ bức tranh nhé. Tay trái chúng ta giữ giấy để giấy không bị xê dịch. Tay phải chúng ta lấy bút, cầm bút bằng tay phải và cầm bằng 3 đầu ngón tay. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy màu đen. Trước tiên cô sẽ vẽ hai nét thẳng nằm ngang song song với nhau để tạo thành đường ray kéo dài từ trái qua phải. Và cô sẽ vẽ điểm bằng những nét xiên để tạo thành đường ray của tàu. Vậy là cô đã vẽ xong đường ray rồi. Vậy bây giờ việc tiếp theo cô sẽ vẽ tàu. Bây giờ đầu tiên là đầu tàu. Đầu tàu thì cô sẽ vẽ bằng một hình chữ nhật nằm ngang. Tiếp là bánh xe là những hình tròn. Cô vẽ cửa sổ cho đầu tàu cũng là một hình chữ nhật nằm ngang, nằm bên trong hình chữ nhật to. Vậy là cô đã được đầu tàu rồi. Tiếp cô sẽ vẽ những toa tàu ở phía sau. Những toa tàu ở phía sau cô cũng vẽ bằng những hình chữ nhật nằm ngang. Và những chiếc bánh xe hình tròn. Vậy là cô đã vẽ xong đầu tàu và những toa tàu và những chiếc bánh xe rất là xinh xắn. Bây giờ cô tô điểm cho những toa tàu bằng những cửa sổ của những toa tàu. Cô vẽ là những hình vuông. Tiếp là cô kết nối đầu tàu và những toa tàu bằng những nét thẳng ngang. Vậy tàu hỏa còn thiếu gì các con nhỉ? Đó là ống khói. Ống khói cô sẽ vẽ một nét thẳng từ trên xuống dưới. Nét thứ hai song song với nét thứ nhất. Nét thứ ba cô kéo thẳng ra một nét ngang.
tiếp một nét ngang thứ hai và cô nối lại bằng một nét thẳng đứng nhỏ. Vậy là cô đã vẽ được chiếc ống khói cho tàu rồi. Bây giờ cô vẽ thêm những luồng khói bay ra từ chiếc ống khói nhé. Những luồng khói cô sẽ vẽ bằng những nét cong lượn nối tiếp nhau, khép kín để tạo thành luồng khói của tàu hỏa. Để cho bức tranh tàu hỏa được sinh động và đẹp hơn, cô sẽ vẽ thêm một ông mặt trời là một nét cong tròn khép kín và những nét xiên để tạo thành tia nắng. Vậy là bức tranh của cô đã hoàn thành rồi. Vậy để bức tranh được đẹp hơn thì chúng mình sẽ làm gì nhỉ? Chúng mình sẽ tô màu cho tàu hỏa đúng không nào? Vậy đi tô màu tàu hỏa, cô sẽ chọn màu đỏ để tô đầu tàu và những toa tàu. Khi tô màu, chúng mình nhớ tô từ trên xuống dưới, từ trái qua phải. Và chúng mình nhớ tô không được để chởm màu ra ngoài. Chúng mình tô đến phần cửa sổ thì chúng mình nhớ là không được tô chởm vào phần cửa sổ của toa tàu nhé. Vậy là cô đã tô xong những toa tàu rồi. Bây giờ cô sẽ lấy màu vàng để tô cửa sổ cho tàu nhé. Chúng mình tô cửa sổ thì chúng mình cũng tô thật khéo léo, tô từ trên xuống dưới, từ trái qua phải, sao cho thật đẹp. Vậy là cô đã tô xong cửa sổ cho tàu. Tiếp là bánh xe, cô sẽ dùng màu nâu để tô bánh xe. Bánh xe là hình tròn, vậy chúng mình cũng tô thật khéo léo để cho màu đi được hết phần bánh xe, không chởm ra ngoài nhé. Chúng mình nhớ cũng tô từ trên xuống dưới, từ trái qua phải. Cứ như vậy cô tô đến hết các phần bánh xe của tàu. Vậy là cô đã tô xong phần bánh xe rồi. Còn phần nào của tàu chưa được tô nhỉ? Đó là phần ống khói đúng không nào? Ống khói cô sẽ dùng bút màu xanh để tô phần ống khói. Chúng mình cũng tô thật khéo léo từ trên xuống dưới, từ trái qua phải nhé. Vậy là phần ống khói cô đã tô xong. Vậy còn phần những làn khói bay ra thì cô sẽ dùng màu đen để tô những làn khói này nhé. Chúng mình tô sao thật khéo léo từ trên xuống dưới, từ trái qua phải để sao cho màu không chởm ra ngoài. Vậy là cô đã tô xong phần làn khói rồi. Bức tranh của cô đã gần hoàn thành xong rồi. Vậy còn phần nào chúng mình chưa tô nhỉ? Đó là phần đường ray. Chúng ta lấy màu đen để tô đường ray. Chúng ta cũng tô từ trái qua phải, từ trên xuống dưới. Vậy cô đã tô xong phần đường ray rồi. Còn ông mặt trời chúng ta chưa tô đúng không nào? Vậy cô sẽ dùng màu đỏ để tô phần ông mặt trời nhé. Chúng mình cũng tô từ trái qua phải, từ trên xuống dưới, sao cho thật đẹp, để không màu chởm ra ngoài. Vậy bức tranh của cô đã gần được hoàn thiện rồi. Vậy để tô điểm được thêm đẹp hơn thì cô sẽ dùng màu xanh. Màu xanh để tô phần nền cỏ. Chúng mình cũng tô từ trên xuống dưới, từ trái qua phải, sao cho thật đẹp. Vậy là bức tranh của cô đã được hoàn thành rồi. Sau khi chúng mình tô xong, chúng mình sẽ lau tay vào chiếc khăn nhé. Vậy là bức tranh vẽ tàu hỏa của cô đã hoàn thành rồi. Chúng mình hãy cố gắng vẽ thật đẹp và chụp gửi vào Zalo cho cô nhé. Chúc các con một buổi học thật vui vẻ. Xin chào tạm biệt các con. Hẹn các con vào bài học lần sau.